Chào mọi người nhé. Hôm nay mình sửa cái bếp media này. Bếp này chắc là họ thay khách hàng đã thay kính ở đâu rồi ấy. Còn con này cắm trong tình trạng là cắm không không lên gì, không bấm được gì các bạn nhé. Này thấy dòng ăn 2W này, chứng tỏ là đã có nguồn vào đấy. Nguồn vào thì khả năng sẽ không chết cầu chì đâu. Đây chỗ này này đã sửa khác rồi. Thấy cả dán tem con này thì mình tháo ra xem làm sao rồi nhá. Bếp khá là bẩn đấy các bạn nhé. Bếp bẩn này bảo sao nó không hỏng. Đây các bạn nhìn này, kính là còn có hiện dạng bong nha các bạn nhé. Không rõ dán keo loại gì mà là bong này. Này mình sẽ mang đi vệ sinh sạch sẽ rồi xử lý nhé các bạn nhé. Có thể xịt qua nữa cũng được, nhưng mà phải vệ sinh đã. Đây là bếp sau khi mình đã vệ sinh qua nhé các bạn nhé. Cái này sau mình sẽ bóc ra, mình sẽ dán lại này. Đây. Cái này các bạn bơm keo A500 mà vệ sinh, vệ sinh sạch sẽ đi nhá. Còn dán cái loại keo con chó hay cái kiểu như này nó không chắc đâu các bạn nhé. Chỉ cần cạo sạch, bôi cái đường keo A300 hay A500 ở góc, hoặc là bôi làm sao nó kín được. Cái dán như này chả được bao nhiêu bữa đã bong này rồi. Mình xử lý mạch á. Xử lý mạch xong rồi mình sẽ đi xử lý những cái lằng ngoằng sau. Đây như con bếp này mình nhìn qua thì chưa có sửa, đã thay IC nguồn đó các bạn nhé. Đây. Bếp này thì khả năng là họ đã mua ở Đồng Lát về, họ vỡ kính, họ thay kính với cả đã thay IC nhé các bạn nhé. Thay IC nguồn này. Hàn này, mối hàn nhìn cũng chưa được ổn đâu các bạn nhé. Cái này thì các bạn muốn xử lý cái này ấy thì sau đó mình sẽ có cách. Cái này thì các bạn cứ mổ này ra đây, mổ này ra rồi xử lý cái cũ này và đút cái dây, nó rốn cái dây nó vào này. Tí nữa mình sẽ xử lý xong. Rồi mình sẽ kiểm tra trên mạch đấy nhá. Mình tạm bỏ cái phần này ra nhá, xem nó đang bị làm sao. Nhìn quan sát, việc quan sát là sửa mạch thì việc quan sát là rất là quan trọng các bạn nhé. Đây như mình quan sát thì cầu chì không có hiện tượng gì này. Mình cắm qua bóng chống chập thì đã thấy nó ăn công suất 12W đấy, chứng tỏ là đã có điện vào nhé. Đã có điện vào mạch đây các bạn ạ. Mà không thấy sáng bóng thì khả năng đang bị mất nguồn, không có hiện tượng chập cháy gì. Mình sẽ cắm này và lấy đồng hồ đo nhé. Lấy đồng hồ đo kiểm tra xem, kiểm tra xem các mức nguồn đã không lên thì chắc chắn là sẽ không có 5V đâu. Đo ở con diode Zener nhé. Zener nguồn 18V đấy, xem có nguồn chưa có nguồn 18V này. Chưa nguồn 18V thì chắc chắn không có thể có nguồn 5V được, nên là đo hay không việc đo thì việc đấy không cần thiết nhé. Này 1,25V này. Đó thì mình sẽ đo như nào. Nếu mà không đo như này thì không đo con tụ 310, con tụ 47 4,7 450V này. Mình sẽ đo ngoại thì đo cái con điện trở này nhá. Điện trở này là đỏ, điện trở mồi cho cái mạch nguồn đấy, là cái mạch nguồn này. Đó, nếu lỗ cầu chì thì mình sẽ
quan tâm đến cái khối công suất, còn hỏng không lấy lên thì mình phải kiểm tra khối nguồn nha. Khối nguồn khá là quan trọng đấy. Nguồn nó có ok thì chạy nó sẽ không ảnh hưởng đến phần công suất. Nguồn nó mà dao động chạy không đều nó sẽ hỏng phần công suất nhá. Đây mình sẽ đo này. Đây đồng hồ để các bạn nhìn. Đồng hồ nhá, đo này. Có đây 23 ohm này, chứng tỏ đã vào nhá. Mình đo sống này. Đo cái con tụ 4,7 này. 4,7 mi này. 400V nhá. Đây mình nhìn lại này. Đây nó chỗ này này. Đây nhá. Để đây 1000V này. Đo này. Có 216V này. Nó thấp nhỉ. Mình đây các bạn nhá, có một cách để mình kiểm tra IC lỗi không nhá. Bật lên đo này, tắt đi này các bạn nhìn này. Đấy. Có nguồn tại cái con tụ này nó giảm gần như về không ấy, là chứng tỏ là mạch này đã hoạt động nhá. Mạch có dao động này, nó đang có vấn đề ở phần nào đó. Chứ còn nếu mà mạch IC này không dao động, không hoạt động ấy, hoặc là dao động như nào ấy, thì cái tụ này nó sẽ không xả được điện nhá. Mạch nó không dao động thì cái tải nó ra, nó sẽ tải tiêu thụ ấy, thì nó sẽ làm cho cái nguồn ở trên tụ nó còn dư là sẽ mình sinh ra sờ và nó bị giật ấy. Đây nhìn thợ trước là hàn thế này thì mình cũng có thể thay thử nha các bạn nhé. Còn trước khi thay thử thì mình sẽ kiểm tra khác. Mình kiểm tra xem cái con diode Zener này, diode mà Zener DB2 này các bạn này. Đấy, DB2 này. Đấy. Cái con này hình như nhìn thế này cũng có khả năng được thay rồi, nhưng mà thay con không mới vào nhá. Khả năng là nhấc trên là cái bò khác này, có thể nó bị rọ nhá. Mình thử này. Đo đo diode này, 1,8 này. 0,665. Giá trị 0,665 này khá là gần giá trị ok nha. Thường là mình đo là 0,7 này. Vậy là cái phần này có khả năng là ok nhé. Đây mình đã xem là nó sẽ IC rồi, AP8012 này. Con này thì 8012 hay là Viper 12A thì có thể là lỗi con IC nhá. Mình thử thay IC thôi. Vì cái việc thay thử này nó cũng không mất bao nhiêu thời gian cả. Mình tiến hành thay nhá. Mình thay IC là mục đích thì mình cũng có test được luôn phần nguồn nha các bạn nhé. Mình test kiểm tra check được cái phần IC nguồn. Nếu mà không phải do IC thì sau này mình sẽ đóng, mà mình sẽ đóng lại sau. Kiểm tra thì có nhiều cách kiểm tra lắm. Kiểm tra thì bạn kiểm tra từ ngọn cây là cái phần tải nhá. Còn những cái phần khác thì mình kiểm tra từ gốc là từ cái đầu vào đấy, mình kiểm tra qua con trở đấy, nguồn cấp cho nguồn nó lắn dòng qua con tụ này được chưa. Nhưng mà nguồn là 200 mới được 200 và mình thấy chưa ok nhé các bạn nhé. Mình theo mình phán đoán thì mình cho thay IC này cũng không ok đâu, nhưng mình thay cho các bạn xem nhé.
Đây là IC mới này, Viper 12A này, mình thay mới nhá. Các bạn chú ý chiều với góc chân số 1 nhá. Mình lắp nhầm chân là sẽ gây chết IC các bạn ạ. Nhiều khi mải nói chuyện hoặc là gì đó vẫn đóng nhầm là chuyện bình thường ấy. Cái việc đóng nhầm là nhiều khi sẽ dẫn đến là hỏng rất là nặng này. Nên là cái việc làm phải cẩn thận một chút đi. Trước đây mình cũng đóng nhầm này. Khi mới sửa chữa thì việc nhầm rất là bận, rất là bình thường nhé. Hạn chế làm sao là càng ngày mình giảm thiểu cái tỷ lệ nhầm xuống thấp nhất thôi. Hàn xong rồi các bạn chờ một chút nhá, để IC nó nguội đã. Không nên cắm điện luôn nào. Trong thời gian chờ nó nguội thì mình cứ vệ sinh sạch sẽ đi. Có thể con tụ này đang bị khô nhá các bạn nhá. Tiện thì chờ con IC nó nguội mình cứ check tra xem cái tụ nó bị khô không. Đó. Đấy các bạn là nguyên nhân ở đây này. Mình đo nó lúc đấy 210V là mình đã thấy nó nghi nghi rồi. Cụt mất một chân này các bạn này. Còn bình thường mình đo nó phải có giá trị. Đó. Đấy. Chưa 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 thay IC mà mình đã biết là con IC nó ok rồi. Đấy, lỗi là do ở đây đấy. Thực ra đo cái giá trị tụ là mình đã nghi con tụ này bị fail rồi nhá các bạn nhá. Nó cụt chân đấy. Nên là cái việc đo là có kinh nghiệm mình sẽ phát hiện ra nhé. Đấy, nó oxy hóa chân này các bạn ạ, nhìn thì rõ là ngon. Đây khả năng mình thay tụ là mình sẽ ok đó nhá. Tụ là 4,7 này, 4.7 thì các bạn có thể thay 10 nhá, 10 20 thì cũng ok nhá. Mình thì săn cái tụ này AIC, cái tụ này, cái tụ xịn này. Tụ này mình chuyên để đổi điện nồi cơm này, mình rất là nhiều nên là mình thay một cái tụ này nhá, đảm bảo lọc nguồn nó ngon luôn. Cái này tí nữa mình lắp này phải xem là nó có cao quá không. Cao quá là nó gần cái mâm từ này nó nóng là nó sẽ bục. Chút nữa mình lắp vào mà không được chắc là mình phải chọn cái tụ nó ngắn này. Nhiều lúc qua mình có nhớ được cái tụ này nó vừa, tụ này không, mà nhiều khi không nhớ được thì này đành hàn vào thì lại sao lại nhấc ra thôi. Đấy, nên là cái con IC này các bạn tí có thể đóng vào nhá. Lần này bật lên này. Có nhầm chân tụ không nhỉ các bạn nhỉ? Này, cái chân này mình thấy oxy hóa ở cái điểm này này. Đấy các bạn này. Đấy, các bạn nhìn cái phần nào nó kém kém các bạn xử lý luôn nhá. Nhiều khi chạy đi nó mới có vấn đề đấy. Tiếp xúc nó không tốt rồi, chạy nó có tải. Đấy, mình hàn lên bắt đầu nó mới sùi mà nó không bám thiếc ấy. Cái việc sửa chữa là
Này nó phải có thực tế, mình làm xong có thực tế mới sửa. Sửa một chiếc bếp thì có thể nó lúc đó nó hơi chật vật, cho nên chiếc thứ 100, 200 đến chiếc thứ 1000, 2000 thì kinh nghiệm của mình là lúc đó là nó như kiểu như là mình học sinh lớp 1 mình lớn lên thôi, mình học sinh lớp 10, học sinh đại học sẽ có cái tư duy nó sẽ ok hơn các bạn nhé. Nên tại sao đi làm mà mình thì thường là họ sẽ yêu cầu kinh nghiệm đấy. Và những cái bộ phận lắp ráp thì nhiều khi họ chỉ cần làm có thời gian là họ biết cái việc này, là nhiều khi này cũng không cần có kinh nghiệm nhiều, nên là tùy vị trí mà họ sẽ phỏng vấn khác nhau. Các bạn tuyển những cái vị trí như công ty nước ngoài nhiều khi chưa chắc đã cái tiếng là một lợi thế, mình biết tiếng họ là một lợi thế, nhưng mà khi chuyên môn thì nó lại tùy công ty nó yêu cầu nhé. Đặt cái quạt hút thì cái nó đỡ đau đầu, mà nói nó bị ồn, mình xử lý cái âm thanh ra nó cũng đỡ vất vả hơn. Để 1000V đi, bật lên này, chưa nghe tiếng tít này, chưa thấy 5V đâu, mình cứ đo thử xem là có 5V chưa này, có 4V này, có 5V này các bạn này, và không thấy cái loa này kêu nhá. Đo xem con DZ18V này, có 17V này, để 20V xem nó 18 phẩy mấy này. Ồ, 18V này này. Cái con diode Zener này mình thấy nó hơi cong keo, là thường là mình sẽ tiện là mình nhìn thấy nó không được ok lắm, thì rõ ràng đo là vẫn lên nhá, nhưng mà tiện thì mình sẽ hay thay cho khách hàng đấy. Nên chứng tỏ con này nó hỏng rất nhẹ đấy các bạn, không đấy, điện vào 1-2W là chứng tỏ mạch đã ok, mà cắm qua bóng chống chập, nhé. Chống chập thì nó sẽ không thấy sáng, là chứng tỏ là nó đang chập đâu đó. Như phần này là mình sẽ đóng lại IC này, tiện đóng lại IC thì mình sẽ thay cái con diode Zener khác nhé. Diode Zener này nó có vấn đề là nó sẽ nguồn nó có vấn đề. Nguồn có vấn đề thì khi mà mạch chạy ấy, nguồn 18V nó sẽ cấp cho driver nhé các bạn nhé. Bất cứ cái bếp nào, bếp là dù có bếp xịn như nào thì cái nguồn nuôi driver nó rất là quan trọng. Mình cứ tư duy rằng là sửa những cái bếp đơn giản này, thì những cái bếp lớn ấy, cái bếp to, bếp nhiều tiền thì nguyên lý thực chất thì nhiều khi nó cũng giống thôi. Có chăng là những cái linh kiện nó khác, nó không giống trên đây. IC nguồn nó khác, nó sẽ driver những cái con linh kiện điều khiển nó sẽ ở một cái dạng khác. Có nhiều cái thì thực tế là mình cũng ít va chạm hơn, nên là khả năng xử lý nó sẽ chậm hơn. Những cái bác ví dụ chuyên sửa những cái bếp châu Âu thì mình va thực tế hàng ngày nhiều, mình va nhiều cái gì thì mình sẽ quen, mình xử lý cái đó nhanh. Các cụ bảo rồi, chăm may có bằng tay quen. Thì các bạn có giỏi giáo sư tiến sĩ đi chăng nữa, nhưng mà có khi các bạn cầm điều khiển một cái máy tiện chẳng hạn, những cái máy nói chung là máy móc chẳng hạn, thì các bạn sẽ kém nhé. Đây là mình thấy cái chân này, tại sao mà thợ trước Hàn ấy nó không bám là vì cái chân này, bóng điện của mình hơi bóng, là nhìn chân nó không rõ. Tại sao cái chân nó không bám tiếc, vì cái chân nó bị bẩn, nó bị oxy hóa nha các bạn nhé. Đó, mình cạo phát là mình Hàn nó lại ăn chân ngay. Đó.
Cái này mà mình nhìn ngay từ đầu là mình sẽ đấy, các bạn cạo đi, các bạn vệ sinh này, chờ sờ IC để một lúc nhá. IC các bạn hàn là cái chân này, nó IC nó sẽ nóng đấy, nên là các bạn cắm vào nhiều khi là nó chết ngay tức khắc nhá. Nên là việc làm sửa nhiều khi không phải cứ nhanh là đã ok đâu. Đóng nhất là những con chip nhá, mình đóng xong mình còn vệ sinh sạch sẽ cái xung quanh đi cho nó nguội, chờ nó nguội thì mình cắm xong. Trong khi thời gian chờ đợi thì mình quan sát, mình xử lý những cái phần chưa ok. Đây, như chỗ này này, đấy, vệ sinh này, mình hàn cái chỗ này này, các bạn nhìn này, hàn này, trong quá trình hàn nó lại bị rơi cái thiếc này, đấy, mình không vệ sinh sạch sẽ đi mà mình cứ mài, mình cắm là mình sẽ ăn đòn ngay. Nên là cái việc làm là mình vệ sinh sạch sẽ mạch là rất là quan trọng nhé. Đấy là bệnh này nhiều khi nó lại gần vi xử lý này, còn con chip này mình đóng cái này nó sẽ xông điện, nó chỉ cần cao một chút thôi là con IC này mình bị lỗi ngay mà. Nên là cái việc mình làm, mình vệ sinh sạch sẽ trong cái quá trình mình sửa nó rất là quan trọng luôn. Mà nhiều cái mình muốn vệ sinh thì mình phải xem nó có vệ sinh được không, nó sử dụng bến áp thì mình vệ sinh như nào, phải tháo bến áp ra hay là như nào. Đấy, vệ sinh rồi quan sát thôi. Đấy, nhiều khi sửa rất đơn giản nhưng mà có khi thay con IC thay lại thì là cái thiếc nó lại hàn, nó lại dính ra, mình sẽ bị ăn đòn ngay. Đây mình tiến hành mình thay luôn cái con DZ18 nhá. Nhiều bạn sẽ bảo mình lãng phí, nhưng mà đây mình nhìn cái con chân này nó hơi cong queo mà nó nhìn nó không theo cái quan sát với cái thói quen của mình thấy nó, mình sẽ thay. Làm nhiều thì có những cái mình thấy nó bất ổn thì mình sẽ thay thôi. Sửa chữa nhiều khi mình không có đồ thì mình phải chịu thôi, không có đồ thì mình cứ sử dụng, bao giờ nó hỏng thì mình lại thay. Còn đang tiện có đồ đây thì mình xử lý luôn. Nên là tại sao các bạn đi sửa xe máy hay sửa những cái khác mà thợ họ nhìn thấy cái vấn đề nhá, ví dụ cái bánh răng nó hơi bị mòn mòn này, và bây giờ mình đang sửa cái phần nó liên quan đến bánh răng thì họ sẽ tư vấn cho mình là mình có thay mới không, để cho nó đảm bảo nhé, cho nó đồng bộ nhé các bạn nhé. Bây giờ các bạn hình dung nhé, cái bộ máy nó đang hoạt động rất là trơn tru mà bây giờ một chi tiết nó hỏng mà mình thay cái mới vào, cái mới đó lại không ăn khớp ấy, không ăn khớp vào thì mình phải thay nó đồng bộ thì nó mới chạy, nó mới hoàn hảo được các bạn ạ. Nên tại sao cái cây mà nó có bị những cái sâu mọt mà mình phải cắt tỉa dần dần đấy, mình không thể cắt một phát nó hết được, trụi được. Nên là nhiều khi đất nước mình nó cũng có nhiều cái nó vẫn còn hạn chế quan tham hay gì đó, nhưng mà cái bác trọng vẫn phải xử lý nó dần dần nhé các bạn nhé, không thể nào là làm một phát là sạch được. Cái xã hội này bảo trong sạch thì hơi khó, cái gì cũng phải dần dần các bạn. Ngày trước mình thì cái gì mình cũng muốn là phải hoàn hảo và thế này thế kia, nhưng mà các bạn thấy đấy, cuộc sống phải có màu đen màu hồng thì nó mới tạo nên cuộc sống được. Đó, đây mình đóng lại IC nhá, quay lại cái bếp này, IC mình đã đóng này, bật này, cái loa này không tiếng kêu này. Đây mình đã đóng lại IC các bạn nhé, đo 5V này. Đó, các bạn thấy này, cái này là vẫn như ban đầu nhá.
Đây mình đo vẫn như ban đầu, chứng tỏ IC này lỗi nha các bạn nhé. Đấy, IC lỗi, nguyên nhân là IC lỗi nhá. IC lỗi nên là tiện thể mình kiểm tra mình lại check thấy cái tụ đây hỏng. Đấy, nên là mình đấy các bạn, bây giờ là phải đóng vào đấy. Đây mình sẽ đo lại cái con tụ này các bạn thấy này. Khi này nó sẽ lên là lên 330V này. Do điện áp chỗ mình nó cao đấy, nên lên bên 330 này. Đó. Vậy là cái này nó hỏng hỏng cả nguồn, cả tụ và IC nguồn nhá. Đấy. Khi này tụ lúc trước là nó không được lạp xả đấy, nên nó xả rất là nhanh. Mạch xả từ này, tại vì IC không dao động, không hoạt động đấy, thì cái tụ này nó sẽ xả chậm này các bạn nhìn này. Đó, nên là mình làm quen thì mình đo tụ là mình sẽ biết được cái đằng sau nó có hoạt động hay không nhé các bạn nhé. Đây mình sẽ xả nó đi và mình sẽ thay lại IC nhé các bạn nhé. Đang thay IC thì có cái chú mang vào sửa cho cái sạc xe mà mình bận quá. Trước lễ thì một đống cái bếp từ, mà còn một đống lồi nữa. Qua mới tranh thủ xử lý được 2 cái nồi cơm, 3 cái nồi cơm, một cái 2 cái lò vi sóng, một cái bếp đôi. Các bạn mà làm nghề thì xác định làm nghề cái nghề sửa chữa này, mà là sửa chữa gia dụng nữa, làm một chút điện cơ thôi này cũng đã, mùa là hè này cũng đã sửa quạt là đã ốm rồi. Sửa quạt là rất là nhát nhát mà mất thời gian các bạn này. Quạt điều khiển thì có khi mình làm 4-5 cái mới hỏng nguồn. Ví dụ quạt Mitsu làm thì 15 phút để làm tốc lực, tháo cả lắp 15 phút là xong. Nhưng sửa cái khác nhiều khi mình ít sờ, làm nó lâu, cái gì mình sửa lúc là mình sờ nhiều thì nguyên nhân ở đâu thì mình sờ nó nhanh, nhiều khi không phải đo đấy các bạn. Nhìn cái bệnh thế mình thay đây. Có những cái mình sẽ không cần đo đâu, đo nó không giải quyết được cái vấn đề gì. Đấy, mình hàn xong mình lại phải chờ một lúc cho nó nguội ấy nhá. Đấy, con IC này đấy là chết IC AP8012 rồi. Tiện nó thì thay nó lại trùng hợp là mình sẽ kiểm tra đấy, nó chết nhá, nên là kiểm tra theo quy trình này là nhiều cái nó khá là quan trọng. Mình đo cái mức điện áp con tụ này. Đấy, đo điện áp mình xử lý được con tụ này. Con IC này nó bản thân lỗi nhá. Trước đó mà mình không nhỏ con tụ ra này, có khi mình cũng không kiểm tra được con IC đâu. Đấy, lúc này mình đóng IC vào mình thay tụ luôn thì ok luôn đấy. Chờ một tí đóng luôn đi nhá. Trong thời gian chờ đợi là mình đã mổ cái đuôi chuột này ra này các bạn này. Cái phần này nó quay xuống dưới này, các bạn mổ ngang nhá. Khi mình đặt bếp lên thì đè nó xuống thì nó sẽ chặt nha các bạn nhé. Còn không thì mình sẽ xử lý xong mình cho cái dây này vào trong, rồi mình sẽ nhói 502 vào cũng được, nó sẽ bám chặt nhá. Đây các bạn, cái dây này mình sẽ tách nó đi, để kéo cái dây phần dây thừa vào trong nhá. Cái dây này cái phần này nó bẻ đi bẻ lại nhiều này các bạn này, sẽ có hiện tượng gãy này. Đây mình thấy nó có hiện tượng hơi hở này, mình sẽ dốn sâu vào trong nha các bạn nhé. Dốn sâu vào trong mình sẽ cho cái phần đuôi chuột này vào trong. Đây là mình đây này, hở này các bạn này. Đấy, cái chỗ hở dây ra nó thường bẻ đấy, nhiều khi mình quấn băng dính vào là rất là nguy hiểm các bạn nhé. Nên là mình tháo mình xử lý luôn nhá. Đấy, nhưng nhiều khi sửa là có những cái mình sẽ làm phi cho sẽ mất thời gian hơn nhá, kể cả nồi cơm hay cái gì nhá. Này mình sẽ quấn băng dính vào cái phần này, mình sẽ
đút vào trong này. Dây này mình hơi dài thì mình sẽ quấn vài vòng nó đút vào bên trong bếp nhé, để nó đảm bảo an toàn nha các bạn nhé. Đây là dây này các bạn này. Đấy, mình mổ ra rồi mình đã cho một chút 502 vào đây nhá. Đấy. Bây giờ mình xong mình xử lý xong rồi mình cho nó vào đây thôi. Đó. Đấy, nhìn khác như zin luôn các bạn nhé. Quay cái dây này ra, cho ra cái chỗ đây anh được. Đó. Đảm bảo nó ok luôn. Sẽ cắm vào mình test nhé các bạn nhé. Đây cái phần này mình đã cạo hết rồi. Cạo hết mình sẽ gắn keo vào nhé các bạn nhé. Để mình cắm lên cho nó xem nó lên không đã. Đó. Cái này phần này còn phím tăng giảm. Này mình đặt bếp lên mình tăng giảm. Có vẻ là phím tăng giảm nó có đang có lồi nên là chưa có lồi nên là khả năng nó sẽ không bắt, mình sẽ không chỉnh được ấy. Sẽ đi keo đây. Đi keo các bạn đi hết cái đường viền này. Đặt kính lên là ok nhé các bạn nhé. Keo mình có thể A500 đây mình sẵn hay cái dùng cái keo này. Keo tàu gioăng này thì bao ngon luôn. 750 độ ép này. Đấy, keo này mình để cái nó hơi bị co đầu rồi. Mình đi keo nhé các bạn nhé. Không cần quá nhiều đâu. Làm sao để cho mình đi cái keo nó rãnh này, thoải mái này. Ngoài cái mục đích nó dán nó chắc nhé. Chắc thì cái này sẽ làm những nhiệm vụ chống cái việc nước nó rò rỉ xuống phần dưới men mạch nhá. Các bạn có bôi keo A500 thì có bôi kỹ vào không được. Làm sao mà khi mình dùng nó không bị bong. Mình dùng cái keo tạo gioăng này thì bao bền luôn. Một lọ tip này 40.000 thì các bạn thoải mái các bạn mua cái keo A500 các bạn bơm rồi. Cái phần kính này các bạn vệ sinh nhé. Vệ sinh cạo sạch hết này đi, mình đã cạo sạch hết rồi. Mình đặt lên này. Như đặt mình căn đặt như cũ nha các bạn nha. Hơi ấn nhẹ xuống là keo nó sẽ tràn đều. Có thể hơi thừa một chút này, sau đó thì mình sẽ vuốt các góc này. Còn các bạn nào làm mà kỹ nhá. Các bạn kỹ các bạn lật ngược ra, các bạn bôi hết từ góc này. Bôi hết các góc các khe này thì đảm bảo nó nước nó không thể xuống được nhá. Mình bôi keo nhiều một tí, cái bôi cái rìa này hơi xấu tí thôi nhưng mà bên trong này thoải mái này. Làm sao để bền này cho khách hàng được. Qua mình vừa xử lý một con bếp như này nữa, bong. Cái chỗ nào nó lứt thì các bạn lấy cái mỏ hàn các bạn hàn lại, hàn nhiệt lại là ok đây. Mình dán này đảm bảo đến lúc mà hỏng bếp mà chưa bong cái này đâu. Keo tạo gioăng ô tô này mình dùng thì còn mình thấy tốt hơn cả A500 đấy các bạn ạ. Mình hay rất dùng cái này để mình dán kính những cái bếp Nhật nhá. Đó. Các bạn nào sạch thì mình cạo cái lớp này đi nhá. Đó, cạo đi nó không bị lấn vào phần trong mà mình đảm bảo luôn. Đó, mình tạm thời thế để cho nó khô các bạn nhé. Ép nó lên để đặt cho nó có cái trọng lượng, đặt cái lồi lên đây. Nó khô các mép này nó khô mình sẽ lấy cái dao mình cắt cái này sau. Bôi các góc này nó cho nó kín hết nhé.
những cái kính góc kính vỡ này mình bôi ít keo vào để cho nó đỡ, tay mình có chạm vào thì nó sẽ không bị đứt nhá. Nhiều khi đứt thì mình có ít keo là mình sẽ không chạm vào, nó sẽ không có cái phần sắt. Nó cái này sau này khô mình sẽ lấy cái dao mình cắt mình cạo là nó sạch ngay mà. Là con bếp này hỏng nó cũng khá rồi. Mình đặt bếp này nhá, bật bếp lên này. Ồ, bật cái nó sáng trắng rồi các bạn. Đó. Cắm trực tiếp nhá. Hỏng thì lại sửa. Ồ, không có tiếng quạt quay các bạn. Không tăng giảm được này. Đấy. Mình không tăng giảm được này, phần phím này. Không có tiếng quạt quay. Đấy, các bếp này hỏng khá là nhiều này. Quạt mình đã cắm rồi các bạn nhé. Mình check kiểm tra cái dây quạt nó hơi bị vênh phênh, nên lúc mình kéo là nó hơi bị lỏng nhá, nên là quạt nó không quay đấy. Còn đấy phần này phím hỏng này, phím hỏng thì mình xử lý thôi, chờ quá trình keo nó khô thì mình tháo thay hết phím các bạn nhé. Nó chỉ hỏng phím tăng giảm thôi, mình chả cần đo đâu. Các bạn muốn làm bền cho khách thì các bạn cứ thay hết cho mình, chứ còn mình thay một hai phím cho khách thì không được bao lâu đâu các bạn này. Nhìn này, thay hết cho các bạn nhé, không cần đo làm gì cả. Có 1 2 3 4 5 6 7 8 phím này, nó chỉ cần một phím là nó có vấn đề các bạn thay hết đi, thì các bạn nhìn thấy nó bị bẩn này, đấy. Thì sau mình có thay hai phím này, sau được mấy bữa nữa lại thay, phải thay cho khách đấy. Nhiều khi các bác thợ có thay một hai phím, sau này được mấy hôm rồi khách này quay đầu này, mình mất thời gian mất việc các bạn nhé. Đây là phím mình đã thay hết rồi, thay hết sạch các phím nhé các bạn nhé. Các bạn không có phím ấy thì các bạn nhồi những cái phím của nó ok nhá. Các bạn sửa tại nhà khi mình không có phím thì mình nhổ những cái phím như là phím timer này, phím cancel, phím gì đó nhưng mà các bạn không dùng đến nhá. Những cái chế độ như đun nước này, đấy mình thay đổi những cái chế độ phím đấy, mình nhấc sang những cái tăng giảm để mình xử lý tạm thời nhá, để mình sau mình có mua mình xử lý sau. Đấy là cách các bạn xử lý tại nhà. Còn mình đối với mình người sửa chữa, mình có phím mình thay luôn nha các bạn nhé, thay luôn để đảm bảo cho khách hàng này. Mình đã dán là kính nhá, xử lý thay hết phím mới này. Test bếp này xem nó còn nối gì không nha. Cái bếp này khá là nhiều cái lỗi lặt vặt vặt, rất mất thời gian nhé. Đấy, quả đã quay ngon này nhỉ. 1500 ăn 1.600. Mình sẽ giảm cái công suất này xuống cho nó bền bếp đấy các bạn nhé. 1.900 này. Mình thấy ăn dòng khá là ok đấy các bạn nha. Này, cái 1.900 khi tăng lên 1.900 nó ăn 1.840W này. Các bạn có thể giảm xuống này cho vòng 7,5 A cho nó bền nhé. Còn con bếp media này chạy cũng khá là ổn nên là mình có thể để nhé. Muốn bền thì mình cứ để 7 A rưỡi là chạy khá là ok rồi. Đấy, một cái bếp này thì hỏng nguồn nhá, hỏng nguồn đã xử lý nguồn nhá, dây xử lý sườn dây nhá, và phím này hỏng đấy thay phím hết luôn, xử lý nó bấm ngon lành luôn. Còn các bạn không có thì các bạn có thể cắt
dùng không dùng những cái nút như là đun nước này, những cái nút nấu canh này, thì các bạn sẽ cắt hai cái phím đó và thay vào cho cái phím cộng trừ này. Đấy là với trường hợp mình không có phím thôi. Còn những cái như thế này là mình đã xay ok nhá. Mình chờ khô mình sẽ bắt vít lại cái bếp này trả cho khách thôi. Đấy, video này cũng xin kết thúc tại đây nha. Cảm ơn các bạn đã xem nhé, nhớ like và à, chia sẻ video nhé. Nếu mà các bạn hãy cho mình một like, một đăng ký kênh nhé, để xem những cái video tiếp theo mình sẽ ra nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều nhé.